Xin kính chào quý vị và các bạn. Đôi khi trong quá trình sử dụng iPhone, iPad, chúng ta vô tình quên mật khẩu iCloud. Bạn đã thử mọi cách để nhớ lại nhưng vẫn không được. Hãy cứ bình tĩnh, trong clip này, Duyên sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để lấy lại mật khẩu iCloud. Trong trường hợp bạn đã quên mật khẩu tài khoản iCloud của mình, nhưng bạn vẫn còn nhớ thông tin tài khoản của mình như email hay câu hỏi bảo mật, bạn vẫn có thể reset lại mật khẩu của mình. Cách làm như sau. Các bạn vào trang iCloud.com và chọn Forgot Apple ID hoặc Password. Nhập Apple ID, sau đó sẽ có hai lựa chọn để reset. Bằng email hoặc trả lời câu hỏi bảo mật. Trường hợp reset unlock bằng email, chọn nhận email, hệ thống sẽ thông báo đã gửi email cho bạn. Bạn vào email sẽ thấy một email được gửi từ Apple, bạn chọn đặt lại bây giờ và sau đó bạn sẽ nhập mật khẩu mới vào. Trong trường hợp reset unlock bằng câu hỏi bảo mật, bạn chọn trả lời câu hỏi bảo mật, hệ thống sẽ yêu cầu bạn xác minh ngày sinh. Bạn nhập câu trả lời câu hỏi bảo mật, nhập lại mật khẩu và sau đó nhập lại mật khẩu mới. Trên đây là hai cách giúp các bạn lấy lại mật khẩu tài khoản iCloud của mình. Chúc các bạn thành công!